Excel, tổng hợp dữ liệu hàng hóa loading, unloading, hàng rời. Tổng quan về ứng dụng Excel trong tổng hợp thống kê. Ứng dụng Excel trong quản lý dữ liệu. Tổng hợp dữ liệu hàng hóa. Theo dõi hòm hàng và lượng hàng hóa của khách hàng. Ứng dụng thực tế và lợi ích. Tổng quan về ứng dụng Excel trong tổng hợp thống kê. Khả năng phân tích dữ liệu sâu. Tổng hợp dữ liệu tiên tiến có khả năng phân tích dữ liệu sâu, sử dụng các thuật toán machine learning và data mining để tìm ra các xu hướng và quy luật trong dữ liệu. Khả năng hiển thị dữ liệu trực quan. Tổng hợp dữ liệu tiên tiến có khả năng hiển thị dữ liệu trực quan, sử dụng các biểu đồ, đồ thị và bản đồ để giúp người dùng dễ dàng theo dõi và phân tích dữ liệu. Vai trò tổng hợp hàng hóa trong quá trình dỡ, tải, cập nhật số lượng hàng theo thời gian thực để theo dõi chính xác, độ chính xác cao, tiết kiệm thời gian và tăng cường quản lý theo dõi. Ứng dụng Excel trong quản lý dữ liệu. Xử lý dữ liệu và báo cáo. Phân tích dữ liệu. Phân tích dữ liệu về khối lượng hàng hóa đã tải lên, xuống tàu, so sánh với kế hoạch ban đầu loading, unloading. Kiểm tra xem có sự chênh lệch về khối lượng không. Phân tích dữ liệu về thời gian của từng loại hàng hóa, để đánh giá hiệu quả của quá trình này và tìm ra các biện pháp cải thiện. Báo cáo dữ liệu. Tạo báo cáo về dữ liệu tổng hợp, bao gồm thông tin về tàu, loại hàng hóa, khối lượng hàng hóa đã tải lên hoặc tải xuống tàu, thời gian loading, unloading. Báo cáo sẽ được gửi cho khách hàng và các bên liên quan, để họ có thể theo dõi và quản lý lượng hàng hóa của mình một cách hiệu quả. Lưu trữ dữ liệu. Dữ liệu về khối lượng hàng hóa và quá trình loading, unloading sẽ được lưu trữ trong hệ thống, để phục vụ cho việc tra cứu và phân tích sau này. Dữ liệu sẽ được bảo mật và chỉ có những người có thẩm quyền mới có thể truy cập. Tổng hợp dữ liệu hàng hóa loading, unloading. Thiết kế cơ sở dữ liệu. Cấu trúc cơ sở dữ liệu. Tạo các sheet trong Excel để lưu trữ dữ liệu như thông tin tàu, dữ liệu cân, lượng hàng hóa. Mỗi sheet có các cột như mã hàng, trọng lượng, thời gian cân, số hòm hàng. Nhập dữ liệu từ nguồn ổn định và chính xác. Dữ liệu được nhập yêu cầu phải chính xác, có cơ sở ổn định an toàn và phải được thực hiện tổng hợp nhanh chóng, giảm thời gian tính toán thủ công dễ xảy ra sai sót. Xử lý và tổng hợp dữ liệu. Tổng hợp dữ liệu theo từng hòm hàng, khách hàng. Tính toán tổng trọng lượng, lượng hàng hóa. Dữ liệu được tổng hợp giúp theo dõi tình hình hàng hóa trên tàu và của từng khách hàng. Theo dõi hòm hàng và lượng hàng hóa khách hàng. Theo dõi nắm bắt hàng hóa hòm hàng trong quá trình dỡ, tải. Phân bổ hòm hàng. Dựa trên dữ liệu tổng hợp, phân bổ hòm hàng cho từng loại hàng hóa. Đảm bảo sử dụng hiệu quả không gian. Theo dõi lượng hàng hóa trong từng hòm để kịp thời điều chỉnh. Kiểm tra và cập nhật tình trạng hòm hàng. Định kỳ kiểm tra tình trạng hòm hàng. Cập nhật dữ liệu vào Excel để theo dõi. Dữ liệu giúp quản lý việc xếp dỡ hàng hóa và đảm bảo an toàn trong quá trình loading, unloading. Báo cáo tình trạng hàng hóa trong hòm hàng. Tạo báo cáo kịp thời để tổng hợp tình trạng hòm hàng. Báo cáo bao gồm lượng hàng hóa, loại hàng, tình trạng. Báo cáo giúp quản lý và quyết định kế hoạch xếp dỡ hàng hóa hiệu quả. Theo dõi lượng hàng hóa của khách hàng. Tổng hợp lượng hàng hóa. Dựa trên dữ liệu cân và phân bổ hòm hàng, tổng hợp lượng hàng hóa của từng khách hàng. Dữ liệu giúp theo dõi lượng hàng hóa đã nhập, xuất và lượng hàng còn lại. Cập nhật và thông báo cho khách hàng. Cập nhật dữ liệu lượng hàng hóa của khách hàng vào Excel. Thông báo kịp thời cho khách hàng về tình hình hàng hóa, dữ liệu chính xác, giúp khách hàng quản lý và kế hoạch kinh doanh hiệu quả. Phân tích dữ liệu và đề xuất. Phân tích dữ liệu lượng hàng hóa của khách hàng. Đề xuất kế hoạch nhập, xuất hàng hóa phù hợp. Dữ liệu phân tích giúp tối ưu hóa quy trình và tăng hiệu quả quản lý hàng hóa. Ứng dụng thực tế và những lợi ích. Ứng dụng thực tế. Dự báo nhu cầu hoặc rủi ro có thể xảy ra, cập nhật thông tin mau chóng và chính xác, có thể phân tích dữ liệu về lượng hàng hóa của khách hàng trong từng thời kỳ, từ đó dự báo nhu cầu của khách hàng trong tương lai và hạn chế những rủi ro có thể xuất hiện. Tăng cường quản lý và theo dõi hàng hóa, theo dõi dữ liệu theo thời gian thực, hiển thị dữ liệu về khối lượng hàng hóa đã cân theo thời gian thực, giúp theo dõi quá trình loading, unloading của tàu. Có thể theo dõi được lượng hàng hóa đã tải lên tàu và lượng hàng hóa còn lại. Ứng dụng thực tế trong các phòng ban, trong kế toán, tự động báo cáo tài chính. Trong nhân sự, quản lý dữ liệu và theo dõi nhân viên hiệu quả.
Trong kinh doanh, phân tích và dự báo số liệu an toàn. Trong marketing, xử lý dữ liệu và trực quan hóa kết quả chiến dịch. Lợi ích về quản lý và kinh doanh. Quản lý hiệu quả, dữ liệu được quản lý tập trung và chính xác. Quy trình loading, unloading được giám sát chặt chẽ, giảm sai sót và tăng hiệu quả quản lý hàng hóa. Hỗ trợ quyết định kinh doanh, dữ liệu tổng hợp và phân tích giúp doanh nghiệp ra quyết định kinh doanh chính xác. Ví dụ, quyết định nhập, xuất hàng hóa dựa trên dữ liệu lượng hàng hóa của khách hàng. Nâng cao năng lực cạnh tranh, quản lý dữ liệu hiệu quả giúp doanh nghiệp cung cấp dịch vụ chất lượng cao, nâng cao năng lực cạnh tranh trên thị trường logistics và vận tải. Excel tổng hợp dữ liệu hàng hóa loading, unloading, hàng rời. Hãy cùng xem bảng Excel này làm được những gì nhé. Chuyên đề hôm nay về tổng hợp dữ liệu khi có các dữ liệu trong kho hàng hoặc trong hầm hàng v.v. Việc nắm rõ lượng hàng hóa nhập xuất từ kho, hàng hóa xả tải từ tàu v.v. sẽ kiểm soát được các hoạt động tương ứng một cách nhịp nhàng và hiệu quả. Bảng Excel được tạo thành 5 sheet, bao gồm Sheet 1, dành cho các bạn tạo trang trí, logo v.v. cho bản thân. Sheet 2, về các thông tin của đơn hàng như tên tàu, loại hàng, số lượng hàng, v.v. Sheet 3, dành cho việc nhập các dữ liệu trong ngày trong quá trình loading hoặc unloading. Sheet 4, lọc dữ liệu theo hầm hàng. Sheet 5, lọc dữ liệu theo khách hàng. Tổng quát về bảng Excel. Bảng Excel được dùng code VBA với các thuật toán dictionary, filter, v.v. cho việc phân tích, lọc và tổng hợp. Về hình thức, bảng Excel đã ẩn các chế độ horizontal scroll bar, shift tab, grid link và row and column header, dùng các xếp để link tới các sheet và tạo thêm màu sắc cho dễ nhìn. Với bảng Excel này các bạn có thể tùy biến sao cho phù hợp với các tiêu chí yêu cầu của bạn. Hãy cùng theo dõi video để nắm bắt những thao tác cơ bản, những diễn biến của số liệu sau khi đã nhập liệu. Với những bạn đang luyện tập viết code, bảng Excel sẽ là tài liệu học tập để các bạn trau dồi thêm. Video kế tiếp, chúng tôi sẽ giới thiệu đến các bạn về mặt hàng tôm cuộn, steel coin. Các bạn vui lòng đón xem nhé!